Cuộc chiến giữa Nga và Ukraine bắt đầu vào ngày 24 tháng 2, 2022 và đến nay, tháng 8, 2025, vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc rõ ràng. Việc phân tích thời gian chiến thắng không thể đưa ra con số cụ thể ngay, vì đây là cuộc chiến có tính chất kéo dài, cục bộ, phức tạp về địa chính trị, kinh tế và quân sự. Tuy nhiên, ta có thể đi vào phân tích chuyên sâu các yếu tố quyết định đến thời gian chiến thắng, từ nhiều góc độ. 1. Chiến thắng là gì? Đối tượng nào chiến thắng? Khái niệm chiến thắng ở đây cần được xác định rõ. Nga muốn phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine, giữ được Crimea và kiểm soát toàn bộ vùng Donbass. Ukraine muốn lấy lại toàn vẹn lãnh thổ trước 2014, bao gồm cả Crimea. Phương Tây muốn làm Nga kiệt quệ về chiến lược, không nhất thiết phải giúp Ukraine giành thắng lợi hoàn toàn. Do đó, chiến thắng có thể là toàn phần, bên này áp đảo hoàn toàn bên kia, khó xảy ra. Tương đối, chiếm ưu thế trên chiến trường và hoặc có lợi trong đàm phán. Cục bộ, tạm thời giữ được địa bàn hoặc đạt được mục tiêu chiến thuật. 2. Yếu tố quyết định thời gian chiến thắng. Khả năng công nghiệp quốc phòng. Nga có lợi thế về năng lực sản xuất đạn pháo, UAV, xe bọc thép, đặc biệt sau khi chuyển nền kinh tế sang thời chiến. Ukraine phụ thuộc hoàn toàn vào viện trợ phương Tây, vốn đang chậm lại do mâu thuẫn chính trị nội bộ như ở Mỹ, châu Âu. Dự báo, nếu xu hướng này tiếp diễn, Nga sẽ dần chiếm ưu thế từ cuối 2025 sang 2026. B. Tổn thất về nhân lực và tinh thần. Cả hai bên đều đã mất hàng trăm nghìn binh sĩ, chết là thương vong. Nga có dân số lớn hơn 145 triệu so với 36 triệu và chấp nhận tổn thất nhiều hơn. Ukraine phải động viên quân liên tục, khiến tình hình chính trị nội bộ và xã hội rạn nứt. Điều này có thể khiến Ukraine khó duy trì chiến sự kéo dài qua 2026-2027. C. Kinh tế, năng lượng. Nga trụ vững nhờ bán dầu cho Trung Quốc, Ấn Độ, Iran, Đông Nam Á. Ukraine đang suy kiệt kinh tế, chỉ sống nhờ viện trợ. Nếu viện trợ phương Tây giảm hoặc đứt, đặc biệt nếu ông Trump tái đắc cử 2025, thời gian chiến thắng nghiêng hẳn về Nga. D. Chính trị nội bộ và quốc tế. Nga đang giữ thế chủ động về chính trị, kiểm soát thông tin, duy trì sự ổn định trong nước. Ukraine đang bị chia rẽ, khủng hoảng niềm tin, xung đột giữa giới quân sự và Tổng thống Zelensky. Phương Tây có dấu hiệu mỏi mệt Ukraine khi chiến sự kéo dài mà không đem lại đột phá. Càng kéo dài, cửa thắng của Nga càng tăng, nhưng không đồng nghĩa là họ sẽ dễ dàng chiến thắng hoàn toàn. 3. Dự báo thời gian chiến thắng theo kịch bản. Kịch bản mô tả dự báo thời gian. Nga chiếm ưu thế toàn diện, Ukraine không đủ viện trợ, bị buộc đàm phán nhượng bộ Donbass, Crimea. Cuối 2026, đầu 2027, chiến tranh đóng băng, hai bên cầm cự, không bên nào thắng rõ ràng như Triều Tiên Hàn Quốc, kéo dài đến 2030 hoặc hơn. Phép màu cho Ukraine, phương Tây tăng viện trợ lớn, Ukraine phản công giành lại đất, khó xảy ra trước 2026. Đàm phán chia cắt vùng lãnh thổ, hai bên đồng ý ngừng chiến tranh đổi lấy chia đôi vùng Donbass, Crimea, 2025 nếu Mỹ, EU thúc đẩy. 4. Yếu tố làm chiến tranh kéo dài hơn, tham vọng của Nga không dừng ở Donbass. Nếu họ muốn chiếm thêm Kharkiv hoặc Odessa, chiến tranh sẽ kéo dài. Bầu cử ở Mỹ và châu Âu ảnh hưởng viện trợ. Trung Quốc, NATO có thể can dự gián tiếp, làm cuộc chiến không thể đoán định. Kết luận. Không thể nói chắc thời gian chiến thắng là khi nào, nhưng nếu không có thay đổi lớn, thì Nga có thể đạt thắng lợi tương đối vào khoảng cuối 2026-2027 bằng việc giữ vùng chiếm đóng, buộc Ukraine ngồi vào bàn đàm phán. Tuy nhiên, chiến tranh dạng đóng băng, cục bộ như tại Syria hay Triều Tiên có thể tiếp diễn hàng thập kỷ nếu không có đột biến địa chính trị. So sánh với các cuộc chiến dài như chiến tranh Triều Tiên, Việt Nam hay Syria.